Hi, xin chào, hôm nay mình sẽ hướng dẫn làm trứng gà món quái như thế này. Đầu tiên là sẽ có một đồ đựng, một cái đồ khuấy, hồ, nước thường nha, dùng dịch ra miệng em bé, pha sẵn với nước. Rồi cái này dung dịch mình đã làm video trước kia ha. Màu mình sẽ sử dụng màu cam, màu đen đi, mình sẽ bỏ màu ra đây nha. Cái này là tại vì nó dính màu rồi. Rồi hồ, nước, mình sẽ cho một muỗng, tại đây cũng là một muỗng hồ. Dung dịch để pha với nước, đây thì là 5 giọt dung dịch nha, cho khoảng 3 giọt, mình sẽ cho 4 giọt và một tí xíu cái này. Cho thêm 3 giọt này nữa, và cũng một tí xíu dung dịch này nữa nha. Thì cái này nó sẽ giúp mình đông lại nhanh và dẻo hơn. Mình sẽ sử dụng cái muỗng nhỏ hơn của mình để mình sẽ lấy. Thì rất là đẹp. Rồi mình sẽ thử làm trong cái này ha, sẽ đổ một tí xíu hồ vô thử coi nó có nổi lên không nha. Rồi mình sẽ khuấy đều nó ra nha. Thấy chưa ta? Để mình coi nha. Không thấy luôn. Đây. Wow. Để mấy ngày nó sẽ nổi lên. Rồi, tạm biệt các bạn nha. Bây giờ mình phải đi dọn cái này rồi. Mình sẽ cho hết dung dịch vào đây luôn nha.
để cho nó mình không cần bỏ nhiều thêm cái gì nữa. Sẽ đóng lại và ủ ở đây nha. Đây hình của mình, hình Yugi hơn 1.000 tấm. Các bạn có nhu cầu thì mình sẽ bán 1.500 tấm nha. Hình mạnh, và đây là nguyên một cọc hình mạnh 6 cọc và 400 mấy lá hình kia nha. Bye bye.